Tiểu thư này, tôi thấy cô đi một mình. Cần tôi đi cùng cô không? Để tôi lau cho cô. Soái ca, tôi và anh có thủ oán gì sâu nặng sao? Tại sao lại muốn lấy mạng tôi? Trần Phi Nhi, người thân là kẻ đứng đầu bảng xếp hạng sát thủ thế giới, ta thân là hộ vệ Long Quốc, sao có thể để ngươi xâm nhập vào lãnh thổ Long Quốc? Trần Phi Nhi, ngươi dừng tay lại cho ta. Chu Tước cũng tới rồi. Trần Phi Nhi, Chu Tước, Long Quốc chiến thần, lập tức buông Thanh Long ra, nếu không ngươi chắc chắn phải mất mạng. Lần này trở về nước, một là để báo đáp ân cứu mạng, ân nhân trong ngày tuyết rơi, cho ta được trở về nhà. Hai là để hoàn thành hôn ước của tôi. Vậy mà các ngươi cũng muốn lấy mạng ta sao? Thật nực cười, người thân là sát thủ, đứng đầu mạng lưới sát thủ, con đường trở về nước của ngươi chỉ có một con đường tử. Trần Phi Nhi, ngươi đang tìm đường trầu trời, mau buông Thanh Long ra, nếu không ta sẽ cho ngươi sống không yên ổn. Tôi đã gặp cô rồi, 3 năm trước khi cô ở Mỹ thực hiện nhiệm vụ, tôi đã giao đấu với cô. Ngươi là hắc y nhân đó. Không ngờ lại là cô ta. Bây giờ nhận ra ta rồi chứ? Trần Phi Nhi, hôm nay dù có mất mạng, ta cũng tuyệt đối không để ngươi rời khỏi đây. Nếu ta muốn lấy mạng các ngươi thì dễ như trở bàn tay. Hôm nay nể mặt người đàn ông này, ta tha cho ngươi. Trần Phi Nhi, lão yêu bà này, ta nhất định không tha cho ngươi. Trên địa phận Long Quốc, sao có thể để cho hung đồ như ngươi hoành hành? Hung đồ, thân phận của ta các ngươi còn chưa xứng để biết. Hủy bỏ hành động. Tại sao? Cô ta là người cầm nhẫn, sao có thể như vậy? Thân là sát thủ đứng đầu bảng treo thưởng, lại là người cầm nhẫn, được Hoàng quyền Long Quốc đặc cách. Thiên Nhất Thương Trường Hàn Thành, Sở Nhất Phàm, tổng tài tập đoàn Sở Thị Hàn Thành. Trần Phi Nhi, nữ sát thủ. Cô ăn mặc cái kiểu gì vậy? Yêu ma quỷ quái, như con ngựa văn. Sở đại ca, em nhớ anh lắm. Làm gì? Nam nữ thụ thụ bất thân, ta nói cho cô biết, buông ra, thả ra. Cô làm gì vậy? Điên rồi sao? Đây không phải là quà gặp mặt sao? Hồi nhỏ, anh không phải thích nhất như vậy sao? Ai hồi nhỏ với cô chứ? Ta nói cho cô biết, ta bây giờ là người của công chúng, ra ngoài phải chú ý hình tượng. Anh bây giờ không phải là vị hôn phu của ta sao? Ai là vị hôn phu của cô? Ở ngoài đừng có nói bậy. Im miệng. Làm gì vậy? Bản công tử bây giờ không muốn ở cùng một chỗ với yêu nữ như cô. Yêu nữ cái gì? Ta là vị hôn thê của anh đó. Xuống xe cho tôi ngay. Không. Buông tay ra. Cô là lưu manh sao? Tề Vân Vân, đại tiểu thư Tề gia. Sở Nhất Phàm, còn ở đây tình trạng ý thiếp nữa. Anh, một đại tài tử của Hàn Thành, lúc nào cũng làm ra vẻ thờ ơ với tôi, vênh váo như cây hành tây, tự cho mình là thanh cao. Sao? Giờ lại ở cùng với con tiện nhân này. Xuống xe cho tôi. Tề tiểu thư, tôi thế nào là chuyện của tôi, không cần cô phải bận tâm. Hơn nữa, cô ấy là vị hôn thê của tôi. Vị hôn thê? Nhất Phàm, anh nhất định đang đùa tôi. Loại hàng này cũng xứng với anh sao? Nhất Phàm gì chứ? Cả Nhất Phàm cô cũng dám gọi. Anh ấy là vị hôn phu của tôi. Cút ngay cho tôi. Con danh con, chán sống hả? Biến khỏi đây ngay. Tôi nể mặt Sở công tử nên tha cho cô một mạng. Nếu không thì sao? Đừng có được voi đòi tiên. Trên thế giới này có những người mà loại sâu bọ như cô không thể đắc tội được đâu. Hôm nay tôi nể mặt Sở công tử nên tha cho cô một mạng, nhưng cô phải quỳ xuống cho tôi. Nếu bản tiểu thư vui vẻ, tôi sẽ tha cho cô. Đây là cơ hội cuối cùng của cô đấy. Buông tôi ra. Dám động vào tôi sao? Nếu không tôi sẽ cho cô sống không yên ổn. Đủ rồi, Phi Nhi, đừng gây chuyện nữa. Đồ đê tiện, các người cứ đợi đấy. Sẽ có một ngày bản tiểu thư cho các người quỳ xuống cầu xin tôi. Ở đây có 50 vạn. Hãy mau rời khỏi Hàn Thành đi. Tề gia ở Hàn Thành, quyền thế ngập trời. Tề Vân Vân lại càng là đại tiểu thư nổi tiếng của Tề gia. Cô đắc tội với cô ta là tiêu đời rồi. Mau chạy trốn đi. Số tiền này anh cứ cầm lại đi.
Tôi dù có nghèo cũng không tiêu tiền của đàn ông. Hơn nữa, Tề gia mà. Yên tâm, có tôi ở đây, không đáng ngại. Cô chỉ giỏi ba hoa. Alo, quay lại đây cho tôi. Công ty ngày mai sẽ phá sản. Sao lại thế này? Văn phòng tập đoàn Sở thị. Tề Vân Vân, chuyện này. Sở lão phu nhân Sở gia. Thật sự không còn chỗ thương lượng nào nữa sao? Trước đây hai nhà chúng ta hợp tác rất tốt mà. Đúng là rất tốt. Nhưng ai bảo các người đắc tội với bản tiểu thư chứ? Có phải là hiểu lầm gì không? Sở Hùng, ba của Sở Nhất Phàm. Nhất Phàm nhà chúng tôi sao có thể thân mật với người phụ nữ khác được? Có phải cô nhìn nhầm rồi không? Nhìn nhầm? Ông coi bản tiểu thư là mù sao? Con khốn đó còn dám đánh tôi. Tề gia tôi nhất định sẽ không tha cho cô ta. Đồ hỗn láo. Kẻ nào không biết điều dám đánh tiểu thư Tề. Chuyện này tôi nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Giải thích? Ai nói với ba là tôi muốn một lời giải thích? Tôi muốn là Sở Nhất Phàm. Chỉ cần các người đồng ý để Sở Nhất Phàm cưới tôi, Tề gia chúng tôi sẽ dốc toàn lực ủng hộ sự nghiệp của Sở gia các người. Nếu không thì sao? Đàn ông của Trần Phi Nhi mà cũng dám giành. Cô xứng sao? Cô là ai? Bảo vệ ở cửa làm gì vậy? Đồ tiện nhân này. Không ngờ cô thật sự dám đến đây. Cũng tốt, tôi muốn cho cô biết cái giá phải trả khi đắc tội với tôi. Dì Lưu, con về rồi. Dì Lưu, xin nhận của Phi Nhi một lại. Dì Lưu. Lưu Cầm, mẹ Sở Nhất Phàm. Năm đó, nếu không phải dì Kiêu mang con mất mạng ngoài đường rồi. Từ nay về sau, con sẽ không để dì và Nhất Phàm phải chịu tổn thương nữa. Con gái, con về là tốt rồi. Đừng nói những lời này nữa. Những năm qua đã để con chịu khổ ở bên ngoài rồi. Thì ra là cái sao chổi nhà ngươi, khiến chuỗi cung ứng của công ty gần như bị gián đoạn. Công ty gần như phá sản. Tôi cái gì mà tôi? Mau rót trà xin lỗi tiểu thư Tề đi. Tiểu thư Tề là người cô có thể đắc tội nổi sao? Rót trà cho cô ta. Cô cũng xứng sao? Còn tiện nhân này càng ngày càng quá đáng. Tin hay không bây giờ tôi đánh cô. Sở Hùng, chuyện này chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Chúng ta hãy tìm hiểu kỹ lại. Chuyện này không trách Phi Nhi được. Im miệng. Được rồi Sở Hùng, chẳng phải chỉ là vấn đề nhà cung cấp thôi sao? Tôi sẽ giải quyết. Còn giải quyết? Cô lấy gì mà giải quyết? Đồ con gái bị Trần gia đuổi ra ngoài. Cô ngoài ăn ra còn biết làm gì nữa? Trong thẻ này có 50 triệu đô la. Mua cả Sở gia các người còn dư. Nhưng tôi chỉ có một yêu cầu. Xin lỗi dì Lưu và Nhất Phàm. 50 triệu đô la. Cô thật là khoác lác không biết ngượng. Cô mà có 50 triệu đô sao? Cứ lấy đại một cái thẻ ra lừa ai chứ? 50 triệu đô. Trong thẻ cô chắc 500 đồng cũng không có đâu. Mở to mắt của các người ra mà xem. Đây là thẻ vương tước của ngân hàng Thụy Sĩ. Cô diễn cũng không ra gì cả. Ngân hàng Thụy Sĩ chỉ có thẻ vàng, thẻ bạc, thẻ kim cương. Làm gì có cái thẻ gì mà cô cầm trên tay gọi là thẻ riêng. Đúng là phế vật. Lưu Cầm, đây chính là người mà cô luôn miệng nói là con dâu tốt sao? Thật mất mặt. Lão phu nhân, tôi đồ mất mặt. Thật là mất mặt. Đừng có lấy tiền hòm chôn của cô ra làm đại gia. Số tiền còn con của cô còn chẳng bằng tiền tiêu vặt của cô Tề. Sở Hùng, ông sẽ hối hận. Hối hận? Không phải chứ, loại nhà quê như cô mà lại tưởng mình là đại gia. Buồn cười. Phi Nhi, làm người phải thực tế. Đừng có mơ mộng hão huyền. Nói đúng lắm. Chỉ là một con tiện nhân như cô mà cũng muốn gả cho Nhất Phàm. Cô xứng sao? Dì Lưu, tôi nói sự thật đấy. Trong thẻ đó thật sự đủ rồi. Trần Phi Nhi, người ta không sợ nghèo, nhưng phải thực tế. Cô toàn nói dối, chẳng sợ làm tổn thương mẹ tôi sao? Cút khỏi đây. Nhà họ Sở chúng tôi không hoan nghênh cô. Đúng rồi, phế vật, cô còn chưa đi sao? Hay cô muốn ở lại uống rượu mừng của tôi và Nhất Phàm? Tôi biết rồi.
Tiện nhân, nhìn cho kỹ, trong này mới là 50 triệu đô, đủ cho cô tiêu cả đời. Tề Vân Vân, nhà họ Tề các người chẳng là cái thá gì trong mắt tôi. Diệt nhà họ Tề các người chỉ trong vài phút. Trên tôi là Thanh Long chiến thần. Cô có tư cách gì mà gào thét? Cho dù tôi diệt cả nhà họ Sở thì cô làm gì được tôi? Tề Vân Vân, tôi cho cô thêm một cơ hội cuối. Nếu không sẽ khiến cô phải hối hận khi sinh ra trên đời này. Cô là cái thá gì? Cho cơ hội. Cô xứng sao? Tề Vân Vân, cô chán sống. Trần Phi Nhi, đừng kích động. Nhà họ Sở chúng ta không chịu nổi sóng gió nữa rồi. Vậy là đúng rồi, Nhất Phàm, ngoan ngoãn về với tôi, khỏi phải chịu khổ. Tề Vân Vân, nhất định phải làm vậy sao? Nhà họ Tề các người nhất định sẽ gặp báo ứng. Báo ứng ở Hàn Thành này, ai dám động đến nhà họ Tề chúng tôi? Sở Nhất Phàm, tôi đếm đến 3. Nếu anh còn không hành động, tôi sẽ diệt cả nhà họ Sở. Cô Tề, xin cô đừng làm vậy với Nhất Phàm. Tránh ra. Dì Lưu, nếu dì Lưu có mệnh hệ gì, tôi sẽ lấy mạng cả nhà cô. Chỉ với con nhỏ như cô mà cũng muốn lấy mạng tôi sao? Mơ đi. Sở Nhất Phàm, anh còn chờ gì nữa? Muốn lo hậu sự cho cả nhà sao? 3, 2, được. Tôi đi với cô. Nhất Phàm đừng. Đi. Cút đi cho khuất mắt ta. Sao vậy, Trần Phi Nhi? Ngươi muốn cả nhà ta phải chôn cùng ngươi sao? Phải thế chứ. Mau về nhà, thành thân với bổn tiểu thư. Bổn tiểu thư đợi không nổi nữa rồi. Thanh Long, cho ngươi 30 giây đến tập đoàn Sở ra. Nếu không, ta sẽ chôn sống cả Long Tự Doanh. Còn Thanh Long, Bạch Hổ nữa chứ? Thanh Long chiến thần mà quen biết ngươi sao? Ngươi là cái thá gì? Trần Phi Nhi, đầu óc ngươi bị uống nước rồi sao? Thanh Long chiến thần là hạng nhà quê như ngươi có thể kết giao được sao? Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy ta và người đàn ông của ngươi thân mật như thế nào. Người đâu, giữ con tiện nhân này lại cho ta. Đám ngu xuẩn, các người chán sống sao? Bái kiến Thanh Long đại nhân. Trần Phi Nhi, nhìn thấy Thanh Long đại nhân mà không hành lễ. Thanh Long, ngươi chắc chắn muốn ta hành lễ với ngươi sao? Thanh Long đại nhân, vừa rồi chính con tiện nhân này dám kêu gào muốn diệt Tề gia chúng ta. Thanh Long đại nhân, người này với nhà chúng tôi không có bất kỳ quan hệ nào, tất cả đều là cô ta tự chuốc lấy. Tề Vân Vân, ngươi chán sống sao? Cô ta là người mà ngươi có thể đắc tội sao? Chẳng lẽ cô ta có thân phận đặc biệt gì sao? Cô ta có thân phận gì chứ? Không phải chỉ là kẻ bị trần gia đuổi ra khỏi nhà sao? Hỗn xược, người đâu? Bắt cô ta lại cho ta. Thanh Long đại nhân, tôi đã làm sai điều gì? Tề ra các người chán sống thì đừng có lôi tôi vào. Cô ta chỉ là một con tiện nhân thôi mà, có gì ghê gớm chứ? Đồ có mắt như mù. Đại nhân, Thanh Long đến muộn. Mong im miệng. Thanh Long, ngươi có biết tội không? Là một trong tứ phương chiến thần của Long Quốc Thanh Long vệ, không trừ gian diệt ác, bảo vệ quốc gia, ngược lại còn bao che kẻ ác, gây hại cho một phương. Ngươi có xứng đáng là Thanh Long chiến thần sao? Thuộc hạ biết tội, xin đại nhân trách phạt. Kể từ hôm nay, hãy đến biên giới phía Bắc tác chiến. Không có lệnh triệu tập thì không được quay về nội địa. Kẻ nào vi phạm mệnh lệnh, chảm. Đại nhân, cô ta là ai vậy? Trần Phi Nhi, ngươi tưởng ngươi là ai? Ngươi dựa vào đâu mà phán xét Thanh Long đại nhân? Tề Vân Vân, Tề ra các ngươi chán sống sao? Ta là ai, ngươi chưa đủ tư cách để biết. Buông ra. Tề Vân Vân, ngươi thật sự là không thấy quan tài không rơi lệ. Trần Phi Nhi, ta sẽ lấy mạng ngươi. Đồ không biết điều. Đại nhân, muốn diệt Tề ra sao? Diệt Tề ra đối với ta dễ như trở bàn tay.
đưa tiểu thư của các ngươi về đi. Nhắn với lão gia Tề ra một câu. Nếu còn lần sau, ta sẽ khiến cả Tề gia các ngươi biến mất khỏi thế gian này. Thanh Long, thật khiến ta thất vọng. Nếu tứ phương chiến thần đều như ngươi, ta không ngại lấy mạng cả 4 người các ngươi. Đại nhân, ngươi đi đi. Trần Phi Nhi, vừa rồi là Sở Thúc nói không đúng. Sở Thúc ở đây, xin lỗi con. Trần Phi Nhi, Phi Nhi, chuyện hôn sự của con và Nhất Phàm, ta đồng ý. Con xem, hôn sự này nên tổ chức khi nào thì thích hợp. Khi nào tôi và Sở Nhất Phàm kết hôn, liên quan gì đến bà? Dì Lưu, chúng ta đi thôi. Những người này không đáng để dì thương hại. Đều tại con. Tại con hại Sở gia chúng ta, đắc tội với nhân vật lớn như Trần Phi Nhi. Mẹ, bây giờ sao mẹ lại trách con? Vừa rồi mẹ còn la to hơn cả con. Sở gia chúng ta tạo nghiệt gì thế này? Mẹ, con cảm thấy chuyện này có gì đó không đúng. Phi Nhi, mấy năm nay con ở nước ngoài đã làm gì? Tại sao Thanh Long chiến thần thấy con đều cung kính như vậy? Anh ta sao? Anh ta là diễn viên con thuê đến, loại vài trăm đồng ấy. Không ngờ lại thật sự hù dọa được họ Tề kia. Trần Phi Nhi, cô gây ra đại họa rồi. Cô có biết không? Cô đã phế tiểu thư Tề gia rồi. Họ tuyệt đối sẽ không tha cho cô đâu. Phi Nhi, con vẫn nên nhanh chóng rời khỏi Hàn Thành đi. Tề gia ở đây quyền thế ngập trời, chúng ta không thể đắc tội được. Không sao đâu gì. Nếu Tề gia thật sự không biết điều thì bọn họ cũng không cần tồn tại nữa. Trần Phi Nhi, cô coi đây là trò đùa sao? Một mình cô làm sao đối phó được với cả một gia tộc? Cô nhất định phải để cả nhà chúng tôi chôn cùng cô mới hài lòng sao? Tôi đã có chuẩn bị rồi. Hơn nữa, lần này tôi trở về sẽ không để anh và dì Lưu phải chịu tổn thương. Alo, Lý quản lý. Sở tổng, chúng tôi đã thử liên hệ với rất nhiều doanh nghiệp. Chỉ có Vân Lam tập đoàn có thể cung cấp nguyên liệu cho chúng ta. Nhưng kế hoạch hợp tác cụ thể cần phải gặp mặt anh để bàn bạc. Anh xem khi nào thì tiện. Tôi biết rồi. Nhà hàng âm nhạc Pháp. Hàn tổng. Chào ngài. Tôi là Sở Nhất Phàm, Sở Thị tập đoàn. Đã sớm nghe nói Sở tổng là người tài giỏi. Hàn Minh, tổng tài Vân Lam tập đoàn. Quả nhiên danh bất hư truyền. Sở tổng, vị này là trợ lý của ngài sao? Vị này là, tôi là Trần Phi Nhi, vị hôn thê của Sở tổng. Chào cô. Sở tổng đúng là hứng thú khác người, lại thích loại hàng nửa nạc nửa mỡ thế này. Hàn tổng, chú ý lời nói của ngài. Tôi thích nói đùa thôi, anh đừng để ý. Hàn tổng, vậy Vân Lam làm sao? Cung cấp nguyên liệu cho Sở gia, giá của chúng tôi phải cao hơn giá thị trường 50%. Nếu các người đồng ý, chúng ta có thể ký hợp đồng ngay bây giờ. Hàn tổng, ngài đang nói đùa sao? 50%? Sao không đi cướp luôn đi? Sở tổng, nói vậy thì sai quá. Tề tiểu thư đã lên tiếng. Bây giờ trong cả Hàn Thành, ai còn dám cung cấp nguyên liệu cho các người? Chúng tôi đồng ý cung cấp. Cũng là mạo hiểm lắm rồi. Ai bảo các người đắc tội với Tề tiểu thư? Tôi nói cho các người biết, đây là tự làm tự chịu. Sở Nhất Phàm, tốt nhất là suy nghĩ cho kỹ. Nếu bỏ lỡ cơ hội này, Sở ra các người cứ chờ diệt vong đi. Lại một con cún của Tề gia. Hàn tổng, không ngờ ông còn có sở thích làm cún nữa. Trần Phi Nhi, cô đang tìm đường trầu trời đấy. Tề tiểu thư đã nói, ai đưa Sở Nhất Phàm đến Tề gia, hợp đồng của Tề gia sẽ thuộc về người đó. Sở Nhất Phàm, tôi khuyên anh đừng chống cự, nếu không thiệt thân đấy. Thật thú vị. Tề Vân Vân bị phế rồi. Ông không biết sao? Hàn lão tổng, tin tức của ông quá cũ rồi.
Trần Phi Nhi, cô dám mắng tôi. Được, tôi sẽ phế tứ chi của cô, rồi giao cô cho Tề tiểu thư. Tôi sẽ cho cô sống không yên ổn. Trần Phi Nhi, cô biết đây là địa bàn của ai không? Tôi nói cho cô biết, hôm nay các người đến đây thì cứ chờ mất mạng đi. Náo nhiệt vậy sao? Lý Lão Cửu, thủ lĩnh Thanh bang Hàn Thành. Tên khốn kiếp nào không biết điều, dám đắc tội với Hàn lão bản chúng ta. Hàn lão bản, đàn ông thì phế đi, đàn bà thì trói lại chất lên xe. Con nhỏ ngon nước thế này, bên cạnh chẳng phải là tổng tài đẹp trai của Sở thị sao? Chính là người đắc tội với Hàn lão bản chúng ta. Đồ không biết điều. Người đâu? Lấy mắt nó ra, ngâm rượu cho ta. Trần Phi Nhi, hôm nay chính là ngày mất mạng của ngươi. Ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi đấy. Ngươi đang tìm đường mất mạng đấy. Hôm nay ngươi đừng hòng sống mà rời khỏi đây. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lấy mạng nó cho ta. Đánh vậy là nể mặt mày rồi. 3 năm không gặp, chẳng khá lên được tí nào. Dám lấy mắt tôi, ngâm rượu. Cô là Trần Phi Nhi. Phi tỷ, tôi đúng là mù mắt rồi, có mắt như mù. Tôi sai rồi. Trần Phi Nhi, cô rốt cuộc là ai? Tôi sai rồi, thôi đừng đánh nữa. Xử lý cái tên họ Hàn kia đi. Hỏi hắn về hợp đồng nguyên liệu của chúng ta khi nào mới xong. Phi tỷ hỏi anh đấy. Cửu ca. Phi tỷ, thực ra nhà máy của chúng tôi đã ngừng sản xuất từ lâu rồi, làm gì có nguyên liệu nào chứ? Thằng vô đạo đức, 1 triệu mà anh hứa cho tôi, có phải cũng là lừa tôi không? Xem ra lần này nhà họ Sở thật sự tiêu rồi. Cho ngươi làm màu. Tôi xin anh đừng đánh nữa. Tôi biết chỗ nào có nguyên liệu. Ngụy gia ở Hàn Thành. Ngụy gia, trụ cột của Hàn Thành, đại hào môn số 1 Hàn Thành. Ngày mai có một buổi đấu giá. Ngụy lão gia của Hàn Thành sẽ đến. Các người có thể đến thử vận may. Chuyện hôm nay, cảm ơn cô. Khách sáo gì chứ, tôi là vị hôn thê của anh mà. Vừa nãy còn có chút hảo cảm với cô, giờ thì hết sạch rồi. Vậy xem ra tôi vẫn còn khá quyến rũ nhỉ. Cứ thế này, chắc chắn anh sẽ yêu tôi thôi. Trần Phi Nhi, cô lại muốn ăn đòn rồi phải không? Sao vậy? Không sao, chúng ta qua đó ngồi, tôi xem cho anh. Đi nào, anh thấy chỗ nào không khỏe sao, tôi chữa cho anh. Cô còn biết chữa bệnh nữa sao? Cô làm gì? Căng thẳng gì chứ? Y thuật của vị hôn thê này cũng được đấy. Cảm thấy thế nào? Ngực ấm ấm, khá dễ chịu đấy. Được rồi, anh cũng mệt rồi, tôi massage cho anh nhé. Tốt vậy sao? Nhất Phàm, anh nói xem Ngụy gia chủ rốt cuộc là người như thế nào? Ông ta rất thích sưu tầm đồ sứ. Nếu ngày mai chúng ta có thể mua được một món đồ sứ tử tế tặng ông ta thì mọi chuyện sẽ được giải quyết. Ngày mai Tề gia cũng sẽ đến. Mọi chuyện sẽ không dễ dàng. Yên tâm đi, có tôi ở đây, tuyệt đối sẽ không có chuyện gì đâu. Không ngờ cô còn có tài lẻ này. Dĩ nhiên rồi, tôi còn nhiều thứ hơn thế nữa. Vô sỉ hạ lưu. Số tiền mà Sở gia chúng ta có thể huy động chỉ có 30 triệu. Giờ phải làm sao? Yên tâm đi chồng. Của em là của anh. Cô cầm miệng cho tôi. Ai là chồng cô? Thưa quý ông, sàn đấu giá Hàn Thành. Thưa quý bà, chào mừng đến với sàn đấu giá Hàn Thành. Mẹ, con Trần Phi Nhi kia đến rồi. Đồ không biết điều, con tiện nhân này còn dám đến. Vân Nhi, Tề Lưu Hải, gia chủ Tề gia, chính con đàn bà này làm con bị thương. Ba phải làm chủ cho con. Hôm nay nhất định phải giữ người đàn bà này lại đây. Mọi người nhìn xem, Ngụy lão gia và con gái của ông ấy, Ngụy Vô Song đã đến. Ngụy gia chủ, lâu rồi không gặp. Ngụy Sơn Hà, lão gia chủ Ngụy gia, người vẫn khỏe mạnh như vậy. Sở lão phu nhân, lời này của bà chẳng khác nào dụ Ngụy gia chủ mất mạng sớm cả. Trần Phi Nhi, đây là nơi cô nên đến sao? Món đồ tiếp theo được đem ra đấu giá, tuyệt đối là một món cực phẩm. Món đồ này là đồ sứ men lam thời Minh Tuyên Đức, giá khởi điểm 5 triệu. Cái lọ sứ này trông có vẻ không đúng lắm. Giờ cô lại am hiểu về đồ sứ men lam rồi sao? Đồ nhà quê. Dám hoài nghi kết quả giám định của đại sư. Thật không biết điều là gì. 10 triệu. 10 triệu mà cũng muốn mua.
Sở ra các người đúng là si tâm vọng tưởng. 30 triệu. Tề gia quả nhiên là giàu có. Món đồ này theo giá thị trường thì nhiều nhất cũng chỉ 20 triệu. Thật sự là điên rồi. Lão phu nhân, sợ là hết tiền rồi. Còn tiếp tục trả giá không? Tôi ra giá. Tôi khuyên bà tốt nhất đừng mua cái lọ sứ men lam này. Đây không phải là thứ tốt lành gì đâu. Thật nực cười. Còn tiện nhân này đến giờ còn ở đó nói nhăng nói cuội. Đây chính là Lý đại sư, chuyên gia giám định, hàng đầu Hàn Thành, đích thân giám định. Làm sao có thể là giả được? Các người e là hết tiền rồi. Chúng tôi có thể nhường lại cho các người. Cô im miệng cho tôi. Lần trước cô tìm diễn viên đóng giả Thanh Long chiến thần. Cô coi chúng tôi là đồ ngốc sao? Con bé này thật không biết điều là gì. Lát nữa không biết sẽ mất mạng như thế nào. Đồ ngu ngốc tự cho mình là đúng. Đủ rồi, Phi Nhi, bà nội. Sở ra chúng ta nhiều nhất cũng chỉ có thể huy động 30 triệu. 30 triệu 500 nghìn. 50 triệu. Ngụy gia chủ, được biết đại thọ 50 tuổi của ngài sắp đến. Chúng tôi xin dâng tặng món đồ này cho Ngụy lão. Mong Ngụy lão vui lòng nhận cho. Mẹ. Trần Phi Nhi, tất cả những chuyện này đều là tại cô. Xong rồi. Tất cả đều xong rồi. Yên tâm, có tôi ở đây. Mọi người mau đến xem này. Con tiện nhân này lại sắp bắt đầu giả vờ rồi. Cho dù tôi có nhiều tiền đến mấy cũng sẽ không mua thứ đồ bỏ đi này đâu. Mở to mắt của nhà ngươi ra mà xem. Làm sao ngươi biết được giá trị của nó chứ? Chắc chắn là sứ quan diêu thời Minh Tuyên Đức. Một cái lọ cốt để đựng cho cốt mà cũng dám mang ra đấu giá. Vô liêm sỉ, dám nói tôi bán lọ cốt. Sàn đấu giá Hàn Thành chúng tôi là nơi để cô làm càn sao? Người đâu? Đuổi người đàn bà điên này ra ngoài cho ta. Lọ cốt cũng dám mang ra bán đấu giá, còn không cho người ta nói nữa. Con nha đầu này từ đâu tới đây? Lý đại sư, chuyên gia giám định cao cấp Hàn Thanh, dám chất vấn kết quả giám định của ta sao? Lý đại sư, con nha đầu đó lại dám nói đồ sứ mà ngài giám định là hũ đựng cho cốt. Trần Phi Nhi, hôm nay dù có là thần tiên cũng không cứu được ngươi đâu. Hôm nay chính là ngày mất mạng của ngươi. Đồ vô dụng, còn không mau cút cho ta. Đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ nữa. Hũ cho cốt chính là hũ cho cốt. Ai tới cũng không thay đổi được. Ngươi muốn hại mất mạng cả nhà họ Sở chúng ta sao? Ngươi trẻ tuổi, ngươi có bằng chứng gì? Cô ta chỉ được cái ba hoa trích chòe. Mọi người hãy im lặng cho tôi. Nếu vị cô nương này nói có vấn đề, vậy chúng ta hãy để cô ấy nói. Cứ xem tôi biểu diễn đi. Tôi không hề nghi ngờ năng lực giám định đồ cổ của ngài. Vậy ngươi nói nhăng nói cuội cái gì? Ngươi có để ý thế núi sông của bức họa này không? Bức tranh tuy đẹp nhưng lại toát ra vẻ âm u. Còn có đứa bé trai mặt mày xanh xao trên đó nữa. Không phải hũ cho cốt thì là cái gì? Thật là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Lời nói nhảm nhí, dám trước mặt Lý đại sư mà ăn nói hàm hồ. Lý đại sư, người đã khuất chắc chắn là người trong hoàng tộc, chỉ là mắc bệnh dịch hoặc là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, không còn cách nào khác, sợ lây lan ra ngoài, cho nên mới phải hỏa táng thành tro cốt, niêm phong trong cái bình này. Nói miệng, không có bằng chứng, không thể cô nói gì thì là cái đó được. Đến bây giờ ta xem ngươi còn gì để nói. Lý đại sư, người phụ nữ này rõ ràng là cố tình gây sự với ngài. Loại khốn nạn này nên lấy mạng quét đi cho rồi, để làm gương. Hôm nay nếu ngươi tìm ra được bát tự sinh tử của người đó, ta từ nay sẽ không dám định đồ cổ nữa. Nếu không tìm được, ta muốn ngươi bỏ mạng ở đây. Sao vậy Trần Phi Nhi? Sao chân ngươi vẫn còn run vậy? Bây giờ ngươi phế tứ chi thì còn có thể giữ lại cho ngươi cái mạng, nếu không thì chỉ có đường mất mạng. Ở đây xin mời Ngụy gia chủ làm chứng, kẻo lát nữa có người không chịu nhận. Được, ta cũng tiện thể kiếm chút lợi lộc. Ai trong các ngươi thắng, Ngụy gia ta sẽ đáp ứng một yêu cầu của người đó. Phi Nhi cô nương, cô thật sự chắc chắn bên trong có chữ sao? Ngươi muốn làm gì? Ngươi muốn đập vỡ đồ sứ đó sao? Thật là ngu dốt. Ở đây có nước nóng không?
có thể lấy cho tôi một ít được không? Tên giả thần giả quỷ, hôm nay ta sẽ cho người mất mạng một cách rõ ràng. Cái này, sao có thể như vậy được? Đây chắc chắn là trò ảo thuật. Thật là ngu dốt. Đây là thuật ẩn sĩ, thợ gốm thời xưa thường dùng, chỉ có thể hiện ra qua nhiệt độ cao và rượu nóng phun lên. Họ tế các người tặng hũ đựng cốt cho gia chủ Ngụy gia, là muốn nguyền rủa gia chủ Ngụy gia mất mạng sao? Trần Phi Nhi, ngươi ngậm máu phun người. Chúng ta làm sao lại tặng hũ đựng cốt cho gia chủ Ngụy gia? Nhất định là ngươi giở trò. May nhờ Trần cô nương có đôi mắt tinh tường, nếu không ta đã ôm hũ đựng cốt về quê rồi. Không ngờ Ngụy Vô Song, đại tiểu thư Ngụy gia, cô nương này cũng có chút bản lĩnh. Lý đại sư, giờ còn gì để nói? Ta học nghệ không tinh, nhìn lầm. Ta thề, từ nay về sau sẽ không bao giờ dám định đồ cổ nữa. Cái gì? Lý đại sư lại muốn rút lui? Trần Phi Nhi, nhất định là ngươi giở trò. Ngươi dám vu khống Lý đại sư, ta đã biết các ngươi nhất định sẽ cắn lại. Trần Phi Nhi, giờ chúng ta phải làm sao? Trần Phi Nhi, đến giờ vẫn còn láo xược. Hôm nay chính là ngày mất mạng của ngươi. Ta muốn ngươi không bước ra khỏi đại sảnh này được. Tề ra các người, gan thật lớn. Hôm nay kẻ nào dám động vào Trần cô nương chính là đối đầu với Ngụy gia chúng ta. Ngụy lão, ngươi chắc chắn muốn nhúng tay vào chuyện này sao? Tề gia chúng ta chưa từng đắc tội với ngươi. Hôm nay các ngươi, ta Ngụy Sơn Hà làm việc cũng cần phải giải thích với các ngươi sao? Tóm lại, hôm nay Trần Phi Nhi cô nương và Sở gia, Ngụy gia ta bảo vệ. Cha, chuyện này chúng ta không thể bỏ qua như vậy. Còn im miệng. Ngụy lão, hôm nay nể mặt ông, ta có thể tha cho bọn chúng một con đường sống. Nhưng nếu còn có lần sau, đừng trách Tề gia chúng ta tàn nhẫn. Có vài người các ngươi không thể đắc tội. Ta khuyên Tề gia các ngươi đừng tìm đường mất mạng, nếu không sẽ mất mạng rất thảm. Vậy sao? Vậy thì cứ chờ xem. Trần Phi Nhi cô nương hối hận vì đắc tội với Tề gia không? Hối hận? Dám động đến người bên cạnh ta, dù là ai cũng phải mất mạng. Chuyện hôm nay đa tạ Ngụy gia chủ giúp đỡ. Nếu sau này có việc cần đến ta, cứ việc phân phó. Quả nhiên là con gái của Trần Quân Lâm, dám yêu dám hận quyết đoán. Ngươi quen biết cha ta, nguyên liệu và công nghệ của Sở thị tập đoàn chúng tôi sẽ bao hết. Khi nào rảnh tôi sẽ điều người đến ký hợp đồng. Đa tạ Ngụy gia chủ. Ngụy đại ca, ngài chính là ân nhân của Sở thị tập đoàn chúng tôi. Chúng tôi mãi mãi không quên ngài. Phi Nhi, ta biết trong lòng ngươi có rất nhiều nghi vấn. Vậy ngươi và ta đến phòng riêng, chúng ta nói chuyện riêng một chút. Ngụy gia chủ, ta cũng không muốn vòng vo với ông. Cha ta rốt cuộc có quan hệ gì với ông? Năm đó chính là cha cô đã cứu ta. Nếu không có cha cô liều mình cứu giúp, Ngụy gia chúng ta đã diệt vong từ lâu rồi. Năm đó để không liên lụy đến dì Lưu, ta đã một mình rời đi. Nếu tiếp tục ở bên cạnh dì Lưu, ta chỉ sẽ hại bà ấy. Trần Phi Nhi, kỳ thực cô hiểu lầm lão gia tử rồi. Sở dĩ Trần lão gia tử năm đó đuổi cô ra khỏi nhà, đó hoàn toàn là vì muốn bảo vệ cô, bảo vệ ta. Ông đang nói đùa sao? Cha ta năm đó mất mạng vì tai nạn xe cộ. Mẹ ta nửa năm sau cũng đi theo ông ấy. Ta ốm yếu bệnh tật, ở Trần gia chịu hết nhục nhã. Lão gia tử, ông ta mù, ông ta không thấy sao? Gia tộc như vậy sao không khiến người ta lạnh lòng? Cha đừng khuyên tỷ Phi Nhi nữa. Con hiểu gì chứ? Năm đó nội bộ Trần gia xuất hiện vấn đề. Lão gia tử cũng chỉ là một cây làm chẳng nên non. Ông ấy sở dĩ đuổi cô ra khỏi nhà, đó là vì muốn bảo vệ cô. Không lâu sau khi cô rời khỏi gia tộc, lão gia tử đã uất hận mà qua đời. Trần gia cũng hoàn toàn rơi vào tay Trần Thiên Hà. Đó là hắn đáng đời. Đó là hắn gieo gió gặt bão. Phi Nhi, lão gia tử dù có ngàn vạn lỗi lầm, ông ấy cũng đã qua đời rồi.
Chẳng lẽ cô không thể tha thứ cho ông ấy sao? Năm đó, nếu không phải ông ta nhất quyết bắt cha ta đến Bắc Kinh vận chuyển hàng, cha ta cũng sẽ không mất mạng, mẹ ta cũng sẽ không đi theo. Ta, Trần Phi Nhi, cả đời này cũng sẽ không tha thứ cho ông ta. Đây là thứ cha cô năm đó gửi cho ta, bảo ta sau này giao cho cô. Cha ta để lại. Trần gia những năm nay tuy vẫn là hào môn đệ nhất Long Quốc, nhưng nội bộ đã sớm tan rã. Biết tại sao không? Bởi vì chiếc nhẫn quyền lực tượng trưng cho Trần gia nằm ngay trong phong thư này. Trần gia không liên quan gì đến ta, ta chỉ cần lấy lại di vật của cha ta là được. Ngụy Bá, con gái của ông, vốn dĩ không sống quá 3 tuổi phải không? Ông đã tốn không ít tâm tư cho cô ấy. Tỷ Phi Nhi, tỷ, sao cô biết? Ông quên rồi sao? Nếu không phải gia tộc gặp biến cố, ta vốn nên kế thừa thân phận y tiên của mẫu thân ta, trở thành một y giả. Đúng rồi, sao ta lại quên chuyện này chứ? Năm đó chính là mẫu thân cô chỉ điểm chúng ta. Chúng ta vẫn luôn dùng phương thuốc này để điều dưỡng, nhưng hiệu quả ngày càng kém. Phi Nhi, cô có cách nào cứu chữa không? Phi Nhi tỷ tỷ, thì ra là vậy. Chắc hẳn các người đã dùng Huy Nguyên Phương trong Kỳ Hoàng dược thuật rồi phải không? Phương thuốc này trước khi Vô Song trưởng thành vẫn còn khá hiệu quả, nhưng sau khi cô ấy trưởng thành, hiệu quả sẽ ngày càng kém. Những gì cô nói hoàn toàn chính xác. Phi Nhi, cô có cách nào không? Thì ra là vậy. Vậy thì không có vấn đề gì rồi. Tôi sẽ kê cho Vô Song thêm 1 tuần thuốc nữa. 1 tuần sau, khi cô ấy uống hết, hãy để cô ấy đến tìm tôi. Tỷ tỷ Phi Nhi, tôi thật sự có thể hồi phục bình thường sao? Cô nương Phi Nhi, nếu cô có thể cứu Vô Song, Ngụy gia chúng tôi nguyện ý trả bất kỳ giá nào. Ngụy bá, ngài đã lo lắng quá rồi. Đây vốn là điều tôi nên báo đáp Ngụy gia. Nhà Sở Nhất Phàm, được rồi, tối nay cô cứ ngủ tạm ở phòng khách 1 đêm vậy. Phòng khách, ngủ đây. Sở Nhất Phàm, đây là chuyện gì thế này? Anh lại để vị hôn thê của mình ngủ ở phòng khách sao? Tôi sẽ tố cáo anh tội bắt nạt đấy. Im miệng. Nếu không phải thấy cô đã giúp tôi việc lớn, tôi mới không mang tên yêu nữ này về nhà đâu. Được rồi, có thể ở lại đây cũng coi như là một thắng lợi bước đầu. Hài lòng rồi. Con yêu, khi con nhìn thấy bức thư này, chắc hẳn đã trưởng thành rồi. Không biết con đã kết hôn với tên tiểu tử Sở gia chưa? Ba mẹ chúc phúc cho hai con. Con phải tin rằng tình yêu của ba mẹ dành cho con luôn ở đó. Hãy nhớ, phải trở thành một đứa trẻ nỗ lực. Ba yên tâm, con nhất định sẽ sống thật tốt. Nhất định. Phòng họp Sở thị tập đoàn, các anh em, tôi là Sở Nhất Phàm, rất cảm ơn mọi người. Vào tháng trước, nhờ sự nỗ lực của tất cả chúng ta, hiệu suất công ty chúng ta đã đạt được đỉnh cao. Tôi tin rằng trong tương lai không xa, công ty chúng ta nhất định sẽ ngày càng lớn mạnh, tạo nên kỳ tích mới. Mọi người hãy cố gắng làm việc. Được. Ba, bà nội, sao hai người lại đến đây? Sở Nhất Phàm, nhìn chuyện tốt mà con đã làm kìa. Tin tức sản phẩm mới nhất của công ty chúng ta đã bị rò rỉ. Con làm giám đốc kiểu gì vậy? Bây giờ tôi chính thức tuyên bố cách chức Sở Nhất Phàm khỏi vị trí giám đốc của Sở thị tập đoàn. Sở tổng, sao có thể làm vậy? Không thể nào. Không phải con. Những tài liệu này chính là bằng chứng thép. Con còn muốn chối cãi sao? Con cứ chờ hầu tòa đi. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Con không thể làm chuyện như vậy được. Chẳng lẽ các người vẫn chưa tin con sao? Con tại sao phải làm chuyện bất lợi cho công ty chứ? Tin tưởng. Trước sự thật này, chúng tôi có gì không tin chứ? Ai biết được đứa con bất hiếu nhà ngươi lại quay ra chống đối. Con rốt cuộc muốn làm gì? Sở Nhất Phàm, cậu đã bị
tước bỏ quyền hạn tổng giám đốc rồi. Bây giờ mời cậu lập tức rời khỏi đây. Sở Thị tập đoàn không hoan nghênh cậu. Các người, chồng của ta, Trần Phi Nhi, ai dám bắt nạt? Lại là ngươi, nữ nhân này. Đây là chuyện nội bộ của Sở gia chúng ta, liên quan gì đến ngươi? Ai dám động vào chồng tôi sẽ liều mạng với hắn. Người đâu, tống cổ cô ta ra ngoài cho ta. Kêu đi. Có kêu đến khản cổ cũng chẳng ai đến đâu. Bảo vệ. Ngươi tưởng ta sợ ngươi sao? Trần Phi Nhi, bây giờ là xã hội pháp trị. Nếu ngươi dám lấy mạng chúng ta thì cứ chờ ngồi tù đi. Các ngươi cũng xứng sao? Mau, bắt con tiện nhân này lại cho ta. Các người điếc rồi sao? Không nghe thấy lão phu nhân lên tiếng sao? Sở Hùng, hai người các ngươi đừng phí sức nữa. Hai lão tặc các ngươi, ta đã biết các ngươi không từ bỏ ý đồ. Tất cả bảo vệ đều đã bị ta đổ hết rồi. Sao có thể như vậy được? Còn nữa, chuyện sản phẩm bị do gì chính là do hai người các ngươi giở trò quỷ. Mục đích chính là để đẩy Sở Nhất Phàm ra khỏi trung tâm quyền lực của công ty. Trần Phi Nhi, cô đừng có ở đây ngậm máu phun người, đảo lộn trắng đen. Cô có bằng chứng gì? Thật sự là không thấy quan tài không rơi lệ. Nghe thử đi. Mẹ, Sở Nhất Phàm, đứa con bất hiếu này, dạo này nghe lời Trần Phi Nhi răm rắp. Cứ tiếp tục thế này, công ty sẽ rơi vào tay cô ta mất. Hoảng gì chứ? Đợi thời cơ chín muồi thì đuổi hắn ra khỏi công ty. Trời ơi, Sở tổng và Sở lão phu nhân sao lại như vậy chứ? Đều là người một nhà cả mà. Người ta nói hổ dữ không ăn thịt con, sao có thể tàn nhẫn như vậy chứ? Trần Phi Nhi, cô đừng có quá đáng quá. Sao? Chỉ cho phép các người tính kế người khác mà không cho tôi phản kích chứ? Nào, tống cổ bọn họ ra ngoài. Ai dám? Thả tôi ra. Trần Phi Nhi, cô sẽ phải hối hận. Thả ta ra. Trần Phi Nhi, chúng ta có hơi quá đáng không? Dù sao họ cũng là người nhà của tôi. Anh xem họ là người nhà sao? Họ có xem anh là người nhà không? Tôi biết một vài người trong số các người đang thông đồng với họ. Nếu muốn đi thì có thể rời đi ngay bây giờ. Được. Nếu sau này ai dám có ý đồ xấu, tôi sẽ khiến hắn ta mất không toàn thây. Sảnh chờ Sở Thị tập đoàn, lũ danh con không biết điều các ngươi. Tức quá đi mất. Mẹ, Sở Nhất Phàm đuổi chúng ta ra ngoài rồi. Thật quá đáng. Tất cả đều là tại Sở Nhất Phàm, đồ danh con đó. Nếu không phải tại hắn, chúng ta có sa cơ lỡ vận đến mức này không? Đúng vậy, mẹ. Bây giờ chúng ta phải làm sao? Không thể cứ bỏ qua như vậy được. Lão nương tung hoành thương trường nhiều năm, chưa từng chịu thiệt thòi như thế này. Bây giờ chúng ta đi tìm Tề gia. Ta muốn người đàn bà đó và đứa con bất hiếu đó phải trả giá đắt. Đi thôi. Phòng họp Sở Thị tập đoàn. Sao họ có thể làm vậy chứ? Họ là bậc trưởng bối, tư tưởng rất cổ hủ. Đương nhiên không muốn anh ở công ty, uy tín ngày càng cao. Đừng nghĩ nữa. Giải quyết vấn đề do gì sản phẩm trước đã. Tôi có việc phải đi. Cô đi đâu? Trước đây đã hứa với Ngụy gia chủ sẽ chữa bệnh cho con gái ông ấy. Tôi đi xem sao. Cô còn biết chữa bệnh nữa sao? Sao vậy? Tin tôi đi, cô đi nhanh đi. Bản công tử rất yên tâm. Vậy tôi đi trước. Đi nhanh về nhanh nhé. Sảnh chờ Sở Thị tập đoàn. Phi Như tỷ tỷ, tỷ địch chữa trị như thế nào? Chúng ta đến Ngọc Khí Phường. Ngọc Khí Phường? Đến đó làm gì? Từ xưa đã có câu ngọc dưỡng nhân. Vậy nên hôm nay ta sẽ chọn cho muội một miếng ngọc bội phù hợp với thể chất của muội. Như vậy cơ thể của muội sẽ dần dần hồi phục. Đi thôi. Ngọc Khí Phường Hàn Thành. Hai vị muốn mua ngọc bội hay đồ bày trí? Cửa hàng chúng tôi có rất nhiều loại.
lấy ra mấy món cổ ngọc thượng hạng của các người xem nào, chúng tôi chọn một chút. Cổ ngọc. Cổ ngọc không dễ thấy đâu, món nào cũng là hàng hiếm cả. Yên tâm, không thiếu tiền của ngươi đâu. Được. Cô xem. Đẹp quá. Tiểu thư thật tinh mắt. Đây là bảo vật trấn tiệp của chúng tôi. Cô xem cái này. Cái này là huyết hồng sâm ngọc thượng đẳng đó. Nghe đồn là vật quý phi năm xưa từng đeo. Ngươi xem thử màu sắc này. Trời ơi, cái này là thật sao? Ngươi lấy thứ rác rưởi này lừa gạt người ngoài nghề thì được, lấy ra lừa chúng ta, coi chúng ta là kẻ ngốc sao? Cô nương, cô nói gì vậy? Ngọc khí phường chúng tôi mở đã 100 năm, chưa từng bán hàng giả. Ngươi có ý gì? Tin hay không ta đuổi ngươi ra ngoài. Hôm nay ngươi không nói ra lẽ thì đừng hòng bước ra khỏi Ngọc khí phường này. Phi Nhi tỷ, nếu thật sự là cổ ngọc thượng đẳng, các ngươi sẽ đem đến đây bán sao? Thật nực cười. Dùng huyết sâm ngọc khâu trong đùi dê, trà trộn để hưởng lợi. Chẳng lẽ còn muốn ta nói rõ hơn nữa sao? Nếu thật sự là cổ ngọc thượng hạng, huyết sợi hẳn là thấm vào trung tâm. Có muốn chúng ta làm chứng không? Cô nương bớt giận, chúng ta có gì từ từ nói. Không ngờ hôm nay gặp được cao thủ. Nếu ở đây không có thứ chúng tôi muốn, chúng tôi sẽ đi. Đi thôi. Tiểu thư dừng bước. Chúng tôi có đồ vật là từ trong đó lấy ra. Lấy ra xem thử. Cái này chắc chắn là bảo bối. Ta cũng là vừa mới có được. Trời ơi, vậy mà là vòng ngọc. Vô song, đừng. Phi Nhi tỷ, làm sao vậy? Ngươi, ta không có chạm vào cô ta, là cô ta tự ngất. Các người đây là ăn vạ. Mau tới đây, có người ăn vạ. Cô nương, cô nhìn xung quanh tôi xem. Toàn bộ đều là camera giám sát. Cô muốn ăn vạ, đừng hòng. Ai nói là ngươi làm? Lấy cho ta mấy khối tử ngọc, ta muốn cứu người. Muốn lừa tử ngọc của lão tử? Đừng hòng. Ta nói cho ngươi biết, loại người như ngươi ta thấy nhiều rồi. Cút ngay cho ta, nếu không ta lập tức báo cảnh sát. Đây là con gái của Ngụy gia chủ Hàn Thành. Thiếu mấy đồng tiền ấy của ngươi sao? Nếu vô song có mệnh hệ gì, ta đề nghị đập nát tiệm của ngươi. Đây thật sự là con gái của Ngụy lão. Cái này sao có thể? Đây còn là người nữa sao? Cổ ngọc nhiều âm hàn, mà thân thể vô song, bản thân nội hỏa quá vượng. Một khi tiếp xúc với âm hàn cổ ngọc hơn 100 năm, liền sẽ như dầu sôi gặp nước đá vậy. Cô nương, cô có nhầm lẫn gì không vậy? Thứ này còn có thể chữa bệnh sao? Ta nói cho người biết, nếu người hại vô song tiểu thư, chúng ta ở đây đều có thể làm chứng. Dưỡng ngũ tạng, trị phiền táo, ăn hồn phách. Các ngươi hiểu cái gì? Tỉnh lại. Sao có thể như vậy được? Phi Nhi tỷ tỷ, ta đây là làm sao vậy? Ngươi này, cổ ngọc không phải tùy tiện đeo được đâu. Cổ ngọc bên trong ẩn chứa hàn khí và sát khí, ngươi không chịu đựng nổi đâu. Ta vốn định tìm một khối thượng hạng cổ ngọc và tử ngọc cho ngươi đeo, nếu không sẽ ủng mạng ngươi đó. Cảm ơn Phi Nhi tỷ tỷ. Chủ tiệm, gói khối thượng hạng cổ ngọc này và tử ngọc này lại. Được, tổng cộng 28 vạn, quẹt thẻ hay tiền mặt. Bên trong có 50 vạn, không cần thối lại. Số còn lại coi như bồi thường cho ngươi. Được rồi, hai vị cứ tự nhiên, lần sau lại ghé. Phi Nhi tỷ tỷ, cảm ơn tỷ. Ta hiện tại cảm thấy tốt hơn nhiều rồi. Tốt, vậy thì về nhà nghỉ ngơi cho khỏe. Ngươi vừa mới khôi phục nguyên khí. Không sao, không phải người ngoài. Phi Nhi tỷ tỷ, Sở đại ca thật sự là vị hôn phu của tỷ sao? Trần Phi Nhi, cô đi đâu vậy? Còn dẫn theo một muội muội xinh đẹp nữa chứ? Sở đại ca, vừa rồi ta ngất xỉu, là Phi Nhi tỷ tỷ cứu ta. Bởi vì ta đi lại không tiện. Người khách sáo với chúng ta làm gì? Quá xa lạ rồi. Ngụy lão đã từng giúp đỡ Sở gia chúng ta, để Sở gia chúng ta sống lay lắt được một thời gian. Ta còn chưa kịp cảm ơn cô đâu. Sở đại ca, chuyện nhỏ thôi mà. Trong mắt cô,
Ta chính là kẻ không biết báo ân sao? Không, không phải. Cái đó, Sở đại ca, Phi Như tỷ tỷ, ta còn có chút việc, ta đi trước nhé. Được. Yêu nữ háo sắc, đây là chuyện tốt mà cô nói sao? Suýt nữa thì gây ra chuyện lớn. Ta thề, ta thật sự là... Đừng giải thích nữa. Cô ấy chính là Vô Song tiểu thư. Nếu cô ấy xảy ra chuyện gì, chúng ta có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch tội được. Ta thật sự đang chữa bệnh cho Ngụy Vô Song. Cô ấy trước đó đã ngất xỉu, ta đến mua ngọc cho cô ấy. Thôi, tối nay cô đừng ở nhà ta nữa. Cút về cái gầm cầu của cô mà ở. Nếu có nửa lời nói dối, ta sẽ bị sét đánh. Thôi đi, cô còn bị sét đánh nữa chứ. Nếu thật sự như vậy, ông trời chẳng phải đánh cô nhiều lần rồi sao? Cô biết hôm nay là ngày gì không? Hôm nay là ngày tốt lành gì vậy? Sinh nhật. Bản công tử, ta đã mời rất nhiều bằng hữu đến uống rượu. Thật sao? Vậy sao anh không nói với tôi sớm hơn? Tôi còn chưa chuẩn bị quà. Không cần quà cáp gì đâu, ta đã lâu không tổ chức sinh nhật. Cùng ta uống một chén là được. Được thôi. Vậy chúc lão công tuổi trẻ nhiều tiền, sinh nhật vui vẻ. Đi. Phòng bao khách sạn, nghe nói Sở tổng tìm được một cô bạn gái nhỏ, sao không gọi ra cho chúng tôi xem thử? Đâu có, các người đừng nói bậy. Tôi không có yêu đương gì cả. Đâu có nói bậy. Tô Hồng gần đây cũng tìm được bạn trai mới, còn là một anh chàng phi công trẻ nữa chứ. Hồng tỷ. Hồng tỷ yêu đương rồi. Cô ấy đường đường là một tổng giám đốc mà cũng yêu đương. Ai vậy? Nhất Phàm. May mà hôm nay chúng ta không đến muộn. Tề Quang Minh, anh họ Tề Vân Vân. Hôm nay tôi và Tề thiếu gia đi tham dự buổi dạ tiệc từ thiện, đường hơi kẹt xe. Vậy mà lại là Tề Quang Minh. Anh ta là anh họ của Tề Vân Vân. Anh ta chính là bạn trai của Tô Hồng. Tô Hồng, tổng tài công ty Thất Thái. Sao không thấy vị hôn thê của cậu đâu? Hồng tỷ. Nhất Phàm, em đến rồi. Trời ơi, đồ đáng ghét. Ngươi có biết bộ quần áo này của ta bao nhiêu tiền không? Làm bẩn rồi, ngươi đền nổi không? Hồng tỷ, thật sự xin lỗi. Tôi thay mặt cô ấy, xin lỗi cô. Hôm nay là sinh nhật của tôi rất cảm ơn mọi người đã đến. Vậy nếu mọi người đã đến đông đủ rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Được, sinh nhật vui vẻ. Trời ơi, đây là vị hôn thê mà cậu tìm được sao? Sao có thể? Sở đại thiếu gia, sao lại để ý đến loại hàng này chứ? Nhìn là biết không phải cô ấy, sao không thể? Tôi chính là vị hôn thê của anh ấy, Sở Nhất Phàm. Cậu vì người phụ nữ này mà từ chối em họ tôi. Mắt cậu có bị mù không vậy? Tô Hồng, Tề Quang Minh, hôm nay là sinh nhật của tôi. Chúng ta hãy bỏ qua chuyện cũ đi. Nhất Phàm, cậu nói gì vậy? Tôi chỉ là banh vực cậu thôi. Tôi và Nhất Phàm ở bên nhau, liên quan gì đến cô? Trần Phi Nhi, cô đang tìm đường trầu trời đấy. Cô biết tôi là ai không? Tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Thất Thái. Đằng sau tôi là Ngụy gia. Tôi muốn lấy mạng cô, chỉ là chuyện trong nháy mắt. Trần Phi Nhi, hôm nay tôi cho cô một cơ hội. Quỳ xuống đất, liếm sạch chân tôi. Hôm nay tôi rộng lượng, tha cho cô một mạng. Cô còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau liếm chân cho bảo bối của tôi. Đó chính là phần thưởng cho cô đấy. Tô Hồng, hôm nay là sinh nhật tôi, nể mặt tôi một chút được không? Sao vậy, Sở Nhất Phàm, cậu thật sự yêu cô ta rồi sao? Cậu lại còn xót xa cho cô ta nữa. Cô tên là Tô Hồng phải không? Tôi khuyên cô nên biến khỏi mắt tôi ngay lập tức, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Trần Phi Nhi, cô uống rượu, uống đến ngu rồi sao? Cô còn bảo chúng tôi tự gánh lấy hậu quả. Để cô liếm chân cho bảo bối của tôi là vinh hạnh của cô đấy, cô nên vui mừng mới phải. Trần Phi Nhi, cô đúng là góc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Khẩu khí thật lớn. Đủ rồi. Tô Hồng, thôi đi, hôm nay là sinh nhật của Nhất Phàm, bớt nói vài câu đi. Được rồi. Nể mặt Nhất Phàm, tôi sẽ không chấp nhận, không so đo với cô nữa. Nhất Phàm, đây là quà sinh nhật tôi chuẩn bị cho cậu, hy vọng cậu sẽ thích. Trời ơi, đây là phiên bản giới hạn của Long Quốc, đom đóm chi tinh, mỗi chiếc đều có giá trên trời. Nhất Phàm, còn ngây ra đó làm gì? Mau nhận lấy đi. Hồng tỷ, cái này quá quý giá rồi. Không đắt đâu. Thứ này chỉ có người đàn ông đẹp trai như cậu mới xứng đáng. Nhưng mà cậu phải cảm ơn Tề thiếu đấy. Đây là do tôi nhờ cậu ấy tìm giúp. Đâu có. Tôi vừa nghe bảo bối nhà tôi nói muốn tặng quà sinh nhật cho Sở đại tổng tài, thì tôi cũng phải tặng một món hàng giới hạn xịn sò chứ.
Tề công tử thật sự si tình với Tô Hồng. Loại hàng xa xỉ này mà cũng kiếm được. Đom đóm chi tinh. Hàng lởm bày bán ra ngoài đường sao? Đồ bỏ đi. Cô nói đây là đồ bỏ đi. Cô biết mình đang nói gì không? Con nhà quê này biết gì chứ? Chắc còn chẳng biết đây là cái gì đâu. Đồ nhà quê chưa thấy việc đời. Cái đồng hồ này cho dù bán cô đi cũng chưa chắc mua nổi đâu. Hàng lởm bày bán ra ngoài đường sao? Còn dám nói lung tung về người khác. Trần Phi Nhi, có lẽ cả đời này cô chưa từng thấy chiếc đồng hồ nào quý giá như vậy đâu nhỉ? Được rồi, Phi Nhi, làm gì thế? Nói chuyện cho đàng hoàng. Tôi chỉ là thấy khó chịu khi có người lấy đồ bỏ đi ra mà vênh váo. Đồ bỏ đi. Cô dám nói đom đóm chi tinh của tôi là đồ bỏ đi? Chẳng lẽ cô có thể lấy ra thứ gì quý giá hơn sao? Sao có thể? Cô ta là con cún nhà họ Trần, bị đuổi ra khỏi nhà. Trên người cô ta có được mấy đồng xu lẻ chứ? Cô nói đom đóm chi tinh của Tề công tử là đồ bỏ đi. Vậy thì cô lấy quà của cô ra xem nào. Còn quà nữa sao? Nhìn bộ dạng cô ta xem, có thể tự nuôi sống bản thân đã là vấn đề rồi. Tôi chắc chắn đã mang món quà quý giá nhất rồi. Cái thứ bỏ đi này cô lấy từ đâu ra vậy? Còn xem như bảo bối nữa chứ. Nhất Phàm, đây là vị hôn thê mà cậu tìm được sao? Phi Nhi, đây là di vật mà cha tôi để lại cho tôi. Ông nói nếu gặp được người mình yêu thì hãy tặng vật này cho người đó. Nhất Phàm, mặc dù chiếc đồng hồ bỏ túi này đối với anh mà nói giá trị không phải là cao nhất, nhưng trong lòng em nó là thứ quý giá nhất. Khinh, cái đồng hồ bỏ đi gì thế này? Còn là di vật của cha nữa chứ? Cô lừa người cũng phải bịa ra cái lý do nào hay ho hơn chứ. Đồ nghèo hèn vẫn là đồ nghèo hèn. Nhất Phàm, cậu đừng để bị người phụ nữ này lừa gạt. Thôi nào, Tô Hồng, dù là món quà gì cũng là tấm lòng của mọi người, tôi đều rất thích. Nhưng so với phiên bản giới hạn của các cô, tôi thực sự thích món quà của Phi Nhi hơn. Nó không chỉ là một món trang sức, mà còn là một lời chúc phúc tốt đẹp từ bậc trưởng bối Sở Nhất Phàm. Tôi thấy anh đúng là bị yêu tinh này mê hoặc rồi. Cô ta có điểm nào hơn được em họ tôi chứ? Giờ lại còn lấy ra một cái đồng hồ bỏ túi quê mùa ra, làm người ta phát ói. Sở Nhất Phàm, anh đừng được voi đòi tiên. Chúng tôi có lòng tốt đến tặng quà cho anh. Anh không cần phải để người phụ nữ này đến làm nhục chúng tôi như vậy. Thật không hiểu mấy người này lấy đâu ra cảm giác yêu Việt vậy. Chẳng phải chỉ là có vài đồng tiền bẩn thôi sao? Cứ ở đây sỉ nhục người khác như vậy sao? Đúng vậy, tôi đây chính là có tiền. Trên người tôi đây có mấy chục triệu, sau lưng tôi lại là Ngụy gia. Cô căn bản không thể tưởng tượng được cuộc sống của chúng tôi. Nhà họ Ngụy thì ghê gớm lắm sao? Người là con ngốc sao? Hàn Thành trụ thạch Ngụy gia, đó chính là Hàn Thành đệ nhất hào môn. Ngươi không thể không biết chứ? Này Ngụy gia chủ, ông có quen một người tên là Tô Hồng không? Ta muốn cô ta phá sản trong 3 phút. Trần Phi Nhi, ngươi đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Khẩu khí thật lớn. Trần Phi Nhi, nếu ngươi thật sự khiến công ty ta phá sản, bản tiểu thư hôm nay liều mạng với ngươi, quỳ xuống liếm chân cho ngươi. Trần Phi Nhi, đầu óc ngươi bị kẹp cửa rồi sao? 3 phút, 30 năm, ta sẽ xem ngươi có thể khiến công ty bảo bối của ta phá sản không. Trên đời này sao lại có loại người chẳng có chút tự biết mình thế này. Alo, Ngụy lão, ông giờ này còn gọi điện làm gì? Tô Hồng, não ngươi bị uống nước rồi sao? Từ giờ trở đi, Ngụy gia và ngươi không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Hơn nữa, 50 triệu trước đây đầu tư cho các ngươi toàn bộ rút lại. Sao lại thế này? Ngụy lão, rốt cuộc tôi đã làm sai điều gì? Alo, sao vậy bảo bối? Sao lại thế này? Xảy ra chuyện gì rồi? Không thể nào, chẳng lẽ là cô ta giở trò quỷ? Sao có thể? Làm sao có thể có năng lực lớn như vậy?
Nhất Phàm, công ty của tôi gặp chút vấn đề, tôi về xử lý một chút. Tô Mỹ Nhân, lời cô vừa nói liếm chân cho ta, còn tính không? Trần Phi Nhi, nếu để ta phát hiện chuyện này có liên quan đến ngươi, ta, Tô Hồng, tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Trần Phi Nhi, ngươi nhớ kỹ cho ta, vài ngày nữa chính là ngày tiêu đời của con tiện nhân nhà ngươi, bảo bối. Trần Phi Nhi đang ở ngay bên cạnh tôi, bớt nói nhảm, mở video call lên, đưa điện thoại cho Trần Phi Nhi. Trần Phi Nhi, Trần gia chủ gọi video cho ngươi. Trần Thiên Hà, ông có chuyện gì thì nhắm vào ta đây. Ông làm gì hắn? Trần Phi Nhi, muốn cứu người đàn ông của cô, lập tức đến nhà máy bỏ hoang ngoại ô Hàn Thành. Nếu không đến, ta sẽ cho người đàn ông của cô sống không bằng mất mạng. Trần Thiên Hà, ông dám? Cô xem lão tử có dám hay không? Phi Nhi, nhất định đừng tới. Trần Thiên Hà, ta muốn lấy mạng ông. Trần Thiên Hà, dừng tay lại cho ta, cô chỉ còn chưa đến 10 phút. Trần Thiên Hà, lũ khốn kiếp các ngươi, ta muốn lấy mạng các ngươi. Phi Nhi tỷ, tôi đã nói rồi, chúng ta không thể đắc tội với Trần gia. Các ngươi cứ không tin, bây giờ thì các ngươi đã câm miệng. Trần Phi Nhi, ngươi nếu không phải nể mặt Ngụy gia chủ thì ta đã sớm lấy mạng ngươi rồi. Cút. Vô Song, chăm sóc Ngụy gia chủ cho tốt. Tất cả đều là do con tiện nhân Trần Phi Nhi này. Trần Thiên Hà, gia chủ Trần gia, hôm nay lão tử nhất định phải phế nó. Trần gia chủ, hôm nay nếu Trần Phi Nhi dám đến, dưới sự sắp xếp chu đáo của ngài, e là có cánh cũng khó thoát. Ta và Trần Phi Nhi đó cũng có mối thù không đội trời chung, hôm nay được Trần gia chủ giúp đỡ, suốt đời khó quên. Con tiện nhân này hôm nay chắc chắn phải mất mạng. Yên tâm, đợi bổn thiếu gia dưỡng thương xong, sẽ xử lý Trần Phi Nhi trước. Lão tử sẽ lập tức lấy mạng ngươi. Sở Nhất Phàm, không ngờ ngươi cũng có ngày hôm nay. Yên tâm đi, ta không nỡ lấy mạng ngươi đâu. Gã đàn ông thối tha, giả vờ thanh cao cái gì? Hôm nay ta sẽ chơi mất mạng ngươi ngay tại đây. Ta xem vị hôn thê của ngươi có thể làm gì được ta. Tề tiểu thư, đừng vội, đợi ta dưỡng thương xong, ba chúng ta chẳng phải rất vui vẻ sao? Ai dám động đến Nhất Phàm nữa, mất mạng. Con nha đầu thối, cô thật sự dám đến? Trần Phi Nhi, hôm nay cô đã đến rồi thì đừng hòng sống mà đi ra ngoài. Trần Phi Nhi, hôm nay chính là ngày tiêu đời của ngươi, còn không mau quỳ xuống cầu xin chúng ta thả người, còn ngây ra đó làm gì? Tề Vân Vân, ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa, nếu không mất mạng. Trần Phi Nhi, cô có phải vẫn chưa hiểu rõ tình hình hiện tại không? Trần Phi Nhi, xem ra hôm nay ta phải cho ngươi một bài học nhớ đời. Tề Vân Vân, Trần Phi Nhi, em đi đi, đi mau. Tiếng kêu la thảm thiết này chẳng tuyệt vời sao? Còn muốn thêm lần nữa không? Lũ cầm thú các ngươi, ta sẽ lấy mạng các ngươi. Muốn lấy mạng chúng ta, thật nực cười. Đừng tưởng mình là người giữ nhẫn thì ghê gớm lắm. Đàn ông của ngươi vẫn bị chúng ta làm nhục. Trần Phi Nhi, nể tình chúng ta là người một nhà, ta cho ngươi thêm một cơ hội. Từ chỗ ngươi quỳ mà bò lại cho ta, đem chiếc nhẫn quyền lực ngoan ngoãn dâng lên. Nếu không, ta sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến đàn ông của ngươi bị người ta chơi mất mạng như thế nào. Trần Thiên Hà, ngươi đừng quá đáng. Đến bây giờ, ngươi còn giả bộ uy phong, người giữ nhẫn sao?
Thật nực cười. Xem ra vị đại nhân giữ nhẫn của chúng ta vẫn chưa cảm nhận được thành ý của chúng ta. Tề Vân Vân, ngươi dừng tay cho ta. Bộ dạng đáng thương này thật khiến người ta đau lòng. Cút. Thằng đàn ông hèn hạ. Tề Vân Vân. Trần Phi Nhi, ngươi quỳ hay không quỳ? Trần Phi Nhi, đừng quỳ. Có phải ta quỳ xuống đưa nhẫn quyền lực cho các ngươi thì sẽ thả Nhất Phàm. Lão phu nói chuyện từ trước đến nay đều là nói lời giữ lời. Được, ta quỳ. Đừng quỳ. Câm miệng cho ta. Ngươi mà nói thêm một câu nữa ta sẽ phế ngươi trước. Ta quỳ. Trần Phi Nhi, không ngờ ngươi cũng có ngày hôm nay. Đây chính là kết cục của việc đắc tội với Trần gia chúng ta. Anh em, cho vị muội muội này thêm chút gia vị. Trần Phi Nhi, ta cho người thêm chút gia vị. Trần Phi Nhi, ngươi có ngày hôm nay đều là do ngươi tự chuốc lấy. Được. Trần Phi Nhi, mau giao nhẫn quyền lực ra đây. Trần Thiên Hà, ngươi lập tức thả người cho ta. Bao nhiêu năm nay ta hao tâm tổn trí, cuối cùng cũng có được nhẫn quyền lực này. Từ hôm nay trở đi, ta nắm quyền Trần gia, ta xem còn ai dám không phục. Kể cả những lão già kia đều phải nghe ta. Trần Thiên Hà, ngươi thả người cho ta. Các ngươi nghe thấy không? Dám bảo ta thả người. Ta khi nào nói thả người? Trần Phi Nhi, ngươi còn muốn thả người? Ngươi hôm nay đến thì đừng hòng sống mà quay về. Trần Phi Nhi, nói thật cho ngươi biết, ngươi và Sở Nhất Phàm hôm nay ai cũng đừng hòng đi. Hỏi ngươi lần cuối, thả hay không thả? Trần Phi Nhi, ngươi mau thả người đi nếu còn muốn sống. Trấn quốc đại nhân đã ban bố sát lệnh, cho dù ngươi có sống sót từ đây trở ra cũng không sống nổi nữa. Lệnh tru sát gì chứ? Tôi còn chẳng để vào mắt. Trần Phi Nhi, ngươi muốn làm gì? Ai biết điều thì đừng động đậy, nếu không ta lấy mạng hắn. Trần Phi Nhi, ngươi đây là tự tìm đường nộp mạng. Không sao, ta sẽ đưa anh về nhà. Tất cả lui ra cho ta. Ai dám động đậy, ta sẽ lấy mạng kẻ đó. Trần Phi Nhi, hôm nay dù chúng ta đều mất mạng hết, ta cũng không thể để ngươi rời đi. Tất cả xông lên cho ta, lấy mạng cô ta cho ta. Hôm nay dù là ai cũng không thể ngăn cản ta lấy mạng ngươi. Ta nói cho ngươi biết, Trấn quốc chiến thần đích thân hạ lệnh, muốn ngươi triệt để ở lại đây. Nếu chúng ta thả ngươi đi, cả Trần gia chúng ta đều sẽ bị chôn cùng với ngươi. Gan to thật, dám ra tay với ta. Hắn không sợ Long Hoàng trách tội sao? Trấn quốc chiến thần là trụ cột của quốc gia, dù có lấy mạng ngươi, Long Hoàng cũng sẽ không nói gì. Ngươi thật sự là không biết điều. Hôm nay ta muốn xem thử, nếu ta muốn đi, ai có thể cản ta? Trần Phi Nhi, hôm nay người thật sự nghĩ mình có thể đi được sao? Tham kiến Trấn quốc chiến thần. Phi Nhi, chính hắn là người đã đánh Chu Tước. Hàn Thủ Nhất, người có phải đàn ông không? Ta thân là Trấn quốc chiến thần. Hàn Thủ Nhất, Trấn quốc chiến thần. Ta làm gì cần phải báo cáo với ngươi sao? Loại thủ đoạn hèn hạ này ngươi cũng có thể sử dụng được. Chỉ bằng kẻ bịt đầu che mặt như ngươi cũng xứng làm Trấn quốc chiến thần. Trần Phi Nhi, ngươi cầm miệng cho ta. Danh hiệu Trấn quốc chiến thần
Há để ngươi có thể sỉ nhục. Đồ nghịch tử. Đến bây giờ còn dám hỗn xược. Nói ta hỗn xược. Ta thân là người giữ nhẫn của Long Quốc. Tiền trảm hậu tấu. Được Long Hoàng đặt cách. Ta thấy kẻ hỗn xược chính là lũ ngu xuẩn các ngươi. Người giữ nhẫn Trần Phi Nhi, ngươi thật sự nghĩ rằng những việc ngươi làm Long Hoàng không biết sao? Người giữ nhẫn đời đời tương truyền. Sư phụ của ngươi là người giữ nhẫn. Sau khi ông ấy mất mạng, ngươi kế thừa thân phận người giữ nhẫn của ông ấy, có vấn đề gì sao? Đạo lý công cao cái chủ, ngươi không thể không hiểu chứ. Quyền lực của người giữ nhẫn quá lớn, ngay cả Long Hoàng cũng lo sợ. Ngươi nói ngươi có thể không mất mạng sao? Ngươi đây là đang ly gián. Thủ đoạn quá thấp kém. Ngươi nói ta ly gián. Vậy ngươi xem cái này đi. Lạnh. Đây là lạnh chu sát. Không sai. Nếu không phải Long Hoàng ngầm ra lệnh, ta làm sao có được lệnh chu sát? Trần Phi Nhi, hôm nay người nhất định khó thoát. Trần Phi Nhi, ngươi đừng phản kháng nữa, buông tay chịu trói đi. Lệnh chu sát ban ra với tội danh phản quốc, người của Long Quốc đều có thể lấy mạng ngươi mà không bị tội. Ngươi trốn không thoát đâu. Muốn ta mất mạng, vậy các ngươi cũng phải có bản lĩnh đó. Trần Phi Nhi, chẳng lẽ ngươi còn muốn một mình chống lại cả Long Quốc sao? Nếu ta muốn, ta có thể trực tiếp mang theo triệu quân cho ngươi thành cho bụi. Trần Phi Nhi, ngươi đừng có không biết điều. Các ngươi muốn lấy mạng ta, chẳng lẽ ta phải ngồi chờ các ngươi lấy mạng sao? Nếu không thì ngươi có thể làm gì? Phải biết nơi này chính là Long Quốc. Nếu ngươi an phận ở nước ngoài, làm sát thủ chi vương của ngươi thì cũng chẳng có gì. Thế mà ngươi lại dám chạy về đây. Đây chính là tự tìm đường nộp mạng, lợi dụng lúc ta không ở Long Quốc, tự mình dẫn người cướp đi vị hôn phu của ta, lại còn ở đây giả truyền chu sát lệnh. Yêu ngôn hoặc chúng. Chỉ loại bại hoại như ngươi mà cũng xứng làm trấn quốc chiến thần sao? Hôm nay ta lấy danh nghĩa người giữ nhẫn tuyên án tử cho Hàn Thủ Nhất, do ta tự mình thi hành. Trần Phi Nhi, ngươi điên rồi sao? Lại dám tuyên án tử cho trấn quốc chiến thần. Thật đúng là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Sao không quỳ xuống cầu xin tha thứ, lại còn dám lớn tiếng nói bậy? Trần Phi Nhi, ngươi thật đúng là tự coi trọng mình quá đấy. Ta thân là Long Quốc trấn quốc chiến thần, lấy mạng ngươi cũng giống như lấy mạng một con kiến vậy. Hơn nữa ở đây còn có 3 vị chiến thần. Đây chính là chỗ dựa của ngươi sao? Thật đúng là nực cười. Trần Phi Nhi, ta thấy ngươi là đang tìm đường nộp mạng. Thú vị đấy. Các ngươi tưởng rằng ta thật sự không có chút chuẩn bị nào sao? Những trò hề của ngươi trước mặt thực lực tuyệt đối đều không đáng nhắc tới. Trần Phi Nhi, hôm nay nếu không lấy mạng ngươi, lão tử sẽ không làm trấn quốc chiến thần nữa. Phi Nhi, chúng ta bây giờ phải làm sao? Không sao, có ta ở đây. Cho ngươi cơ hội cuối cùng. Bây giờ lui ra, ta tha cho ngươi một mạng. Lão tử cần ngươi tha mạng sao? Thật đúng là nực cười đến cực điểm. Trần Phi Nhi, lão tử hôm nay không chỉ muốn lấy mạng ngươi, mà còn muốn cho ngươi thân bại danh liệt muôn đời, trở thành nỗi nhục lớn nhất của Long Quốc. Nếu đã như vậy, vậy thì không cần phải nói nữa. Ra đi. Cái gì? Sao có thể như vậy? Linh xếp hạng 2 trên sát thủ bảng, Yêu Quỷ xếp hạng 4, cùng với Yến Chi xếp hạng 5. Không ngờ danh tiếng của mấy anh em chúng ta lại vang dội ở Long Quốc như vậy. Vị tiểu soái ca này có hứng thú chơi đùa với ta một chút không? Trần Phi Nhi, ngươi thật sự muốn cùng ta sống mái sao? Hàn Thủ Nhất, ngươi nói cái thứ nhảm nhí gì vậy? Ngươi muốn lấy mạng Phi Nhi tỷ, chúng ta sao có thể khoanh tay đứng nhìn? Lâu nay đã nghe nói 5 sát thủ đứng đầu bảng xếp hạng của chúng tôi đủ sức sánh ngang với chiến thần Long Quốc. Hôm nay may mắn được gặp, tất nhiên phải lãnh giáo một phen. Cuồng vọng đến cùng cực. Hôm nay ta sẽ cho lũ tạp chủng các ngươi mất mạng không có chỗ chôn. Nơi này là Long Quốc. Nếu các ngươi dám làm loạn thì đừng hòng sống mà rời khỏi đây. Đối với sát thủ chúng tôi mà nói, sống thêm được ngày nào thì hay ngày ấy. Mạng của chúng tôi là của tỷ tỷ Phi. Nếu tỷ ấy muốn ta mất mạng thì ta chỉ có nước mất mạng mà thôi. Lấy mạng hết đi, không chừa một ai. Ngươi dám? Trần Phi Nhi,
Hôm nay ta sẽ tự tay lấy mạng ngươi. Không biết điều. Bảo vệ Nhất Phàm cho ta, những chuyện còn lại cứ giao cho ta. Em nhất định đừng xảy ra chuyện gì. Hàn Thủ Nhất, hôm nay ta với thân phận người giữ nhẫn thi hành án tử cho ngươi. Ngươi có oán hận gì không? Án tử cái gì chứ? Hôm nay lão tử sẽ triệt để lấy mạng ngươi, kẻ giữ nhẫn. Chiến thần đại nhân, sao có thể như vậy? Các ngươi còn muốn ra tay sao? Là chiến thần Long Quốc, không trừng gian diệt ác, không bảo vệ đất nước, ngược lại còn tiếp tay cho kẻ ác gây hại một phương. Có xứng đáng làm chiến thần không? Thuộc hạ biết tội, xin đại nhân trách phạt. Từ hôm nay tước bỏ danh hiệu chiến thần, không được làm những chuyện tổn hại trời đất nữa. Nếu còn dám tái phạm, phế. Thuộc hạ tuân lệnh. Trần Thiên Hà, cha mẹ ta, còn có ông nội ta rốt cuộc mất mạng như thế nào? Ngươi dám nói nửa lời giả dối, ta sẽ cho ngươi sống không bằng mất mạng. Trần Phi Nhi, ta không biết ngươi đang nói gì. Nói cho ta biết. Tất cả là do các ngươi ép ta. Tại sao đại ca lại ưu tú như vậy? Tại sao ngươi chưa sinh ra đã là người thừa kế của Trần gia rồi? Tại sao? Vậy ngươi lại hại mất mạng cha mẹ ta, hại mất mạng ông nội ta sao? Đồ không bằng súc sinh. Xong rồi. Tất cả đều xong rồi. Mọi thứ đều đã kết thúc. Phế Trần Thiên Hà cho ta. Lấy mạng lũ súc sinh này cho ta. Không chừa một tên. Tề Lưu Hải, Tề Vân Vân, tất cả những điều này đều là do các ngươi tự chuốc lấy. Nhà Sở Nhất Phàm, Trần Phi Nhi, lấy cho ta bộ đồ ngủ. Quên mất rồi. Cám dỗ ta. Lại đây nào. Trần Phi Nhi, em làm gì vậy? Trời ơi. Trần Phi Nhi, em đang làm gì vậy? Chồng ơi, chẳng phải anh vừa mới ám chỉ em sao? Anh nói em muốn làm gì nào? Anh nào có. Yên tâm đi, em sẽ bảo vệ anh chu đáo. Tránh ra. Cha, tòa án Long Quốc, Phi Nhi tỷ tỷ sẽ không sao chứ? Thế đạo này là gì? Người tốt luôn bị xét xử. Ngụy lão cứ yên tâm, Phi Nhi nhất định sẽ không sao. Đưa bị cáo Trần Phi Nhi lên điện. Hoàng Phổ Dân, tránh án. Trật tự. Trật tự. Tại thẩm phán đường không được ồn ào. Bị cáo thân là người giữ nhẫn Long Quốc, công nhiên kích sát trấn quốc chiến thần, trụ cột Long Quốc ta, xem an nguy quốc gia như trò đùa. Ngươi sao xứng đáng làm người giữ nhẫn? Bị cáo thân là trọng thần Long Quốc, tùy ý sát hại công dân Long Quốc. Hành vi như vậy trời người cùng phẫn nộ. Ba đại tội trên đều là tội mất mạng. Trần Phi Nhi, ngươi có biết tội? Chỉ có vậy thôi sao? Còn gì nữa không? Trần Phi Nhi, đây là thẩm phán đường, ngươi đừng có ngông cuồng. Hoàng Phổ Dân, ngươi chỉ là một tên thư sinh múa bút lộng văn, ngươi có tư cách gì xét xử ta? Trần Phi Nhi, ngươi gào thét trước thẩm phán đường, coi thường pháp luật. Pháp luật? Ngươi là cái thá gì? Ngươi thật sự cho rằng trên đời này không ai trị được ngươi sao? Người đâu, trói cô ta lại cho ta. Lăng Trì, ngay tại đây. Bắt ta. Ngươi có tư cách gì? Hoàng Phổ Dân, ta Phụng Hoàng Mạnh, một mình ở nước ngoài. Khi trận chiến bắt đầu, ngươi ở đâu lúc một người một kiếm lấy mạng Hoàng Đình Nam Man? Ngươi lại ở đâu? Này, ta bất quá chỉ lấy mạng một tên phản đồ lừa đời, ngươi lại muốn xét xử ta? Trần Phi Nhi, ngươi nghe cho kỹ, ngươi khiến người oán hận đến mức nào? Bản chánh án làm sao có thể dung tha cho ngươi? Một lũ ô hợp cũng dám ở đây kêu gào. Nếu ta cầm nhẫn trong tay, nhất định đồ diệt hết các ngươi.
Trần Phi Nhi, ngươi cầm miệng cho ta. Hôm nay không lấy mạng ngươi. Bản thẩm phán quan, làm sao phục chúng? Long Hoàng, làm sao phục chúng? Bị cáo Trần Phi Nhi, bản chánh án tuyên bố án tử, thi hành án ngay lập tức. Trần Phi Nhi, ngươi hãy nhớ kỹ cho ta. Hôm nay không phải bản thẩm phán quan muốn lấy mạng ngươi, mà là đại cục thời thế muốn lấy mạng ngươi. Muốn lấy mạng ta, các ngươi cũng xứng sao? Ai dám tiến lên một bước, Phượng Tự Doanh ta sẽ liều mất mạng với hắn. Hôm nay ta thành lòng ở đây, ai muốn động vào đại nhân thì bước qua xác ta. Phản rồi, tất cả đều phản rồi phải không? Chu Tước, Thanh Long, các ngươi muốn tạo phản sao? Tránh án đảo điên trắng đen thế này, phản thì đã sao? Người đâu? Bắt hết lũ nghịch tặc này cho ta, lấy mạng ngay tại chỗ. Ta chỉ đùa với chúng một chút thôi. Không làm vậy thì làm sao ta biết được chiến thần trấn quốc cài bao nhiêu gián điệp, gan to gần đất xa trời còn dám mạnh miệng. Người đâu, lập tức thi hành án tử. Hoàng Phổ Dân, hôm nay ta với tư cách là người giữ nhẫn tuyên án tử cho ngươi. Lão Long, còn trốn ở đâu nữa? Không ra nữa thì những người này đều phải mất mạng. Còn nhóc đáng ghét, gây ra chuyện lớn như vậy. Long Hoàng, quân chủ Long Quốc, lại muốn ta dọn dẹp cho ngươi. Bái kiến Long Hoàng. Trần Phi Nhi, gặp bản hoàng mà sao không quỳ? Người giữ nhẫn quỳ thiên địa chính đạo, quỳ luật pháp, cần gì phải quỳ lại quân vương phàm tục. Tốt, quả nhiên là con hơn cha, là nhà có phúc. Trần Phi Nhi, do con làm người giữ nhẫn là phúc của Long Quốc ta. Đều đứng dậy đi. Nhất Phàm, Phi Nhi, thời gian qua đã để em lo lắng sợ hãi rồi, sau này sẽ không để em phải chịu uất ức nữa. Chúng ta kết hôn đi.